Trời ơi, nãy giờ Út ơi là Út. Dạ? Ơi, ủa ai vậy? Trời ơi, tự nhiên bỏ tôi ngủ ngoài gốc cây rồi bỏ đi đâu vậy không biết nữa à. Chết rồi. Trời ơi. Dạ? Tự bạn nhiên em. Á, tôi đang ở Sài Gòn bạn à. Em hả? Rủ ghê tôi về đây á. Anh ơi, mời anh về đây thăm quê em. Trời ơi. Dạ. Dạ, cảm ơn bà con cô bác. Dạ, chị làm ơn cho em qua em kiếm đường, em kiếm Dương Thị Mộng Đẹp của em. Dạ. Dạ, em cảm ơn chị Tám. Trời ơi, Út ơi, sao em tệ quá vậy Út? Trời ơi, rủ người ta đi về quê. Đang giữa chừng nói thôi anh ơi, ngừng ở đây, ngủ nghỉ mệt đi. Nghỉ chút xíu, cái tôi ngủ quên, hồi nào mở mắt ra bả đâu mất tiêu à. Anh biết sao không? Ai biểu, em đòi sách phụ mà anh không cho, cho nên là anh sách nhiều quá, rồi cái anh nghỉ mệt rồi anh ngủ gục luôn. Trời đất ơi, có gì đây mà mệt cái gì không biết nữa. Ủa, ai đây? Hả? Ai vậy? Dạ, bạn của em ngày xưa. À, hèn gì. Hồi nãy tôi đứng ở ngoài kia tôi nghe cái gì mà về đây bên nhau ta nói lại tình xưa. Ủa? Không có. Cái này là tập bài hát tối nay diễn văn nghệ. Không diễn có đâu, gì diễn đâu dưới quê hả? Dạ, diễn dưới quê. Trời ơi. Làm gì đứng thẳng lên coi, làm gì cuối cuối đi vậy? Nhìn thấy ai quen quen ta. Quen lắm nè. Anh có quen không? Quen biết gì, trời ơi, tôi dân Sài Gòn nghe. Nhớ rồi. Cô Tửng phải không? Phải không? Người ta dân Sài Gòn đó, sao anh quen trời được? Ơi, cô Tửng. Con nhà bà chủ nhà. Hồi anh trên Sài Gòn học á, anh trọ nhà ổng á, cô Tửng á. Có không? Trời đất ơi, tự nhiên mới gặp anh kia cô Tửng là sao? Thì tên cô Tửng đó giờ học 4 năm rưỡi đại học. Mà em thấy tên Tửng cũng dễ thương mà. Trời ơi. Thôi nghe, cu Tửng là cái tên cúng cơm của tôi hồi xưa thôi nghe. Tên là vậy. Cú Tý phải không? Nhưng mà sao đi đâu về đây? Này bạn tôi mà, sao em quen với cô Tửng đâu vậy? Dạ cái này bạn em, bữa nay dắt về ra mắt ba má em đó. Làm anh thấy cái đầu nó xịt thành quá, anh sợ. Em nhờ anh Phi nha, sách phụ đồ cho ảnh đem về. Báo với ba má em trước là chút xíu em về tới liền. Cái vụ này là sách phụ hả? Làm ơn đi, nãy giờ em thấy anh sách nặng, em thấy tội nghiệp quá à. Làm ngủ gục luôn á. Tội nghiệp anh. Tự nhiên anh mừng muốn chết luôn, anh mới gặp được em. Thôi tự nhiên mà, giờ cái loại đâu mà, đó, cái cụ Tửng này mình nó không quen. Mà trước đó anh thiếu tiền nhà, nó có 2 tháng mà nó làm cái giọng ghê lắm. Bây giờ gặp lại đó. Thôi làm ơn đi, làm ơn đi mà. Thôi, anh được biết rồi. Nhà em rồi đúng nãy không? Nãy em đó nha. Dạ. Thôi. Không cần. Là sao? Khỏi đi, không có cần sách khỏi. Rồi sao? Chóng mặt quá à. Dạ bà cái gì không biết à. Thôi, bây giờ thôi anh Phi chịu khó, anh Phi chạy về trước đi nha. Báo với ba mẹ em chút xíu em về liền nha anh Phi. Thôi được rồi, tôi biết rồi. Bao nhiêu năm gặp lại, giờ tôi không muốn làm một kỳ đà cản mũi giữa chỗ này nha. Cô Tửng nhớ nha, lát nữa về tôi chờ trước á. Dạ, bye bye anh Phi nha. Trời ơi. Nhớ anh à. Phi về mạnh tính giỏi nha anh Phi. Tính dành công với tôi chắc. Thôi mà. Thôi. Lẹ lẹ nhanh nhanh đi anh Quang ơi. Trời ơi thì phải từ từ chút. Sách đùm đề vậy sao nhanh được. Thì em nói em sách phụ cho mà không chịu. Bày đặt ga lăng không à. Thì về dưới quê em phải vậy chứ sao. Mà làm gì em nôn dữ vậy. Thì tí với má đang đợi mình ở nhà kìa. Ủa vậy hả? Vậy đi nhanh nhanh đi. Ủa mà Út dưới quê em có gì vui đó không? Thì đi đưa anh biết à. Bình minh sáng tươi, quê em ruộng lúa bao la đầy đồng. Gió nhẹ nhẹ lay ngang nghiêng cành lúa trổ bông. Bờ đê đồng sương ướt mướt, trời xanh nhờn nhớ chim ca. Liễu lo tung tăng nắng mai chang qua. Tiếng ca đầm tình, tiếng ca chiều mến đầm tình quê hương. Mời anh đến thăm quê em ruộng lúa chín thơm ruộng ràng. Tiếng hò họ lớp ngày vui gặt hái sơn giang. Đẹp áo bà trắng xoa. Đẹp không? Bàn tay dịu dàng nhanh nhanh cắt nhanh lúa thơm
anh về làng. Những đêm trời sáng nhịp chài khúa giang, nhịp nhàng khoan hò khoan khoan, gánh lúa nhanh về làng. Những đêm trời sáng nhịp chài khúa giang. Chà, công nhận quê em đẹp thiệt đó nha. Thì em đã nói rồi mà. Nhưng mà quê của anh cũng đẹp lắm, không có thua về quê em đâu. Em có tin đâu á. Trời, vậy giờ làm gì mới chịu tin? Thì dắt em về quê của anh đi. Thì đi. Về tới đầu làng, con chim sáo nhỏ hót vang rộn ràng. Qua nhịp cầu tre, qua mấy con đê thắm đượm tình quê. Bao năm qua cách trở đường xa xuôi ngược bôn ba. Ôi kỷ niệm yêu mái tranh nghèo tòa khói lam chiều. Còn nhớ nụ cười câu ca mát rơi chứa chan lòng người. Đâu rồi ngày xưa ai đón ai đưa nắng đổ chiều mãi đời tôi uống ngọt đôi môi. Thương quá là thương tuổi thơ nào ngọt đắng vui buồn. À ơi, con nước lớn chảy xuôi đưa con thuyền chao nghiêng theo nhịp chèo bởi ai ngỡ ngơ câu hò. Hò về rẫy ăn công, về sông ăn cá, về sông ăn cá, về đồng ăn cua. Từ lúc vào đời chân quen đất nẻ sớm trưa chiều hè. Ôi đẹp làm sao đêm sáng trăng cao gói nhịp chạy mau. Nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong hình bóng quê nhà, nghe quê hương tiếng gọi mời thương những ngày tha phương. Trong cõi đời ta giữ bên lòng hình bóng quê nhà. Nhớ đó. Nhớ. Dạ thôi. Giờ em xin xách đồ đi vô. Thôi giờ về đi để ba má đợi. Cảm ơn quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều. Ba vẫn đưa em về qua phố, vẫn trên cao trời mưa lũ, vẫn tiếng buồn xưa. Ôi ban